One eternity later. Chào mừng các bạn quay trở lại với em Forex, mình là Minh. Ở trong video ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người một cái phương pháp đánh scalp vàng mình đang sử dụng. Và theo những gì mình thấy thì cái tỷ lệ win rate của nó lên đến 90% nếu các bạn tuân thủ theo đúng những cái nguyên tắc và những kế hoạch mà đã đề ra. Và nếu các bạn có đặt ra câu hỏi là tại sao có một kế hoạch nó có cái tỷ lệ chiến thắng cao như vậy mà mình lại muốn chia sẻ cho mọi người, thì đơn giản chỉ là có những cái kiến thức mình cảm thấy cần phải chia sẻ ra cho cộng đồng để cho tất cả chúng ta đều tiến lên và chúng ta không ai bị bỏ lại phía sau. Và không để các bạn đợi lâu hơn nữa thì chúng ta sẽ bắt đầu video ngày hôm nay ngay sau đây. Cái chiến thuật đầu tiên mình muốn nói đấy là một chiến lược theo phong cách đánh breakout mà chúng ta sẽ kết hợp một cái chỉ báo. Đấy chính là chỉ báo TSI. Nếu như ở trong thời điểm hiện tại các bạn đã nghe rất là nhiều về RSI rồi thì TSI nó sẽ là một cái chỉ báo mà mình cảm thấy là một cái chỉ báo mà cái độ chính xác cũng như là cái độ nhạy của nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với những cái chỉ báo cũ. Như thường lệ thì chúng ta sẽ phải đi vào từng cái cấu phần cơ bản của cái chiến lược ngày hôm nay. Đầu tiên là đối với breakout thì chúng ta sẽ phải hiểu được rằng đây là một cái phương pháp đánh thuận theo xu hướng. Đó là chúng ta sẽ đi tìm cái sự phá vỡ của giá qua khỏi những cái vùng hỗ trợ, những cái vùng kháng cự quan trọng để chúng ta theo cái con sóng đó. Và như các bạn đã thấy thì những cái vùng hỗ trợ kháng cự ở trong thời điểm hiện tại nó có một cái thuật ngữ nó có thể thay thế, đấy chính là thuật ngữ về key level. Đối với một cái vùng kháng cự thì chúng ta sẽ canh một cái lệnh buy khi mà giá phá qua cái vùng này. Lý thuyết cơ bản là vì khi mà giá nó phá qua một cái vùng kháng cự quan trọng thì khả năng giá nó sẽ tiếp tục đi tiếp. Còn đối với vùng hỗ trợ thì nó sẽ canh một cái lệnh bán khi mà giá nó phá qua khỏi cái vùng hỗ trợ này. Và cái chiến thuật này một lần nữa mình nhắc lại, nó sẽ giúp cho chúng ta đi thuận theo xu hướng và chúng ta sẽ bắt được từ cái điểm khởi đầu của những con sóng. Cái phần còn lại của cái chiến lược này đấy chính là chỉ báo TSI. Cái tên tiếng Anh của nó là True Strength Index. Và chỉ với cái tên này thôi thì các bạn đã hiểu được cái công dụng của nó là gì. Nó sẽ giúp cho chúng ta đo lường được cái sức mạnh của thị trường ở trong thời điểm hiện tại. Và đây là một chỉ báo xung lượng dao động và cái giá trị của nó sẽ từ trong khoảng là âm 100 đến 100 và có mức cơ sở đấy là mức 0. Để cài đặt những cái chỉ báo này ở trên TradingView thì các bạn sẽ vào mục Indicator, các bạn sẽ gõ là TSI. Và nếu như các bạn sử dụng TradingView phiên bản tiếng Việt thì tên của cái chỉ báo nó sẽ là chỉ số sức mạnh thực sự. Để có một cái setup đúng và một cái setup chuẩn thì chúng ta sẽ cần phải chỉnh sửa lại một chút những cái chỉ báo mặc định của nó. Đầu tiên là cái phần short length thì chúng ta sẽ để là 12, phần signal length chúng ta sẽ để là 1. Và cuối cùng sau đó các bạn sẽ vào phần style. Cái plot ở đây các bạn sẽ chỉnh thành histogram để có thể dễ quan sát. Như vậy mình đã hướng dẫn các bạn cài xong chỉ báo và cái phần còn lại đấy là chúng ta sẽ sử dụng chỉ báo này như thế nào thì mình sẽ chia sẻ tiếp với các bạn. Mình sẽ bắt đầu với cái khái niệm cơ bản về chỉ báo TSI để chúng ta nắm được cái nguồn gốc. Và khi các bạn nắm được cái nguồn gốc rồi thì việc chúng ta áp dụng ở trong thực tế nó sẽ rất là đơn giản và dễ dàng. Chỉ báo TSI giúp chúng ta xác định được xu hướng của thị trường dựa vào cái sự giao cắt với cái trục 0. Và khi cái chỉ báo này nó cắt lên trên đường 0 thì nó sẽ thể hiện cho chúng ta thấy là thị trường nó đang có một cái xu hướng tăng. Và trong cái trường hợp này chúng ta sẽ đi tìm kiếm một cơ hội chúng ta sẽ mua. Và ngược lại, nếu mà chỉ báo này nó cắt xuống dưới đường 0 thì nó sẽ thể hiện cho một xu hướng giảm và lúc đó chúng ta sẽ canh một cái lệnh để chúng ta bán. Vậy là chúng ta đã có hai cái phần cơ bản là breakout là gì và TSI là gì. Cái phần còn lại là chúng ta sẽ phải kết hợp hai cái chỉ báo này với nhau cho nó thật nhuần nhuyễn. Và ở đây mình sẽ chia thành hai cái trường hợp mua và trường hợp bán và chúng ta sẽ có những cái nguyên tắc cụ thể như sau. Đối với cái trường hợp mua thì chúng ta sẽ cần phải có những cái điều kiện sau đây. Thứ nhất là cái chiến lược này nó sẽ áp dụng trong khung thời gian là M5 mình cảm thấy là phù hợp nhất. Thứ hai nữa là chúng ta sẽ đi tìm cái sự phá vỡ của giá ra khỏi những cái vùng kháng cự. Thứ ba là chúng ta cần TSI nó phải nằm ở trên cái đường 0. Và thứ tư đó chính là cái TP và cái L chúng ta sẽ rơi vào khoảng từ 15 đến 20 pip.
Và chúng ta dừng lại ở đây một chút. Nếu các bạn cảm thấy 15-20 pip là một con số rất là nhỏ thì mình sẽ đưa ra cho các bạn một cái tầm nhìn và đưa ra cho các bạn một cái suy nghĩ nó khác về cái điều này. Đó là các bạn một ngày các bạn có thể sử dụng cái chiến lược này, các bạn ra vào lệnh rất là nhiều lần. Điều này muốn nói là chúng ta có thể có rất là nhiều entry về cái chiến lược này. Và các bạn cứ cảm giác là với mỗi lần khoảng 20 pip các bạn thắng được khoảng 4 lần các bạn được khoảng 80 pip, và 5 lần các bạn sẽ được 100 pip một ngày. Và đấy mình nghĩ là đủ chỉ tiêu đối với những người mới trong một cái ngày giao dịch. Và các bạn hãy cùng theo dõi với mình một cái ví dụ về cặp GU ở trên khung M5. Như các bạn đã nhìn thấy ở trên màn hình thì ở đây chúng ta có thể kẻ một cái vùng kháng cự, cái vùng mà khi giá nó đã nhiều lần không vượt qua cái vùng cản này. Và sau đó chúng ta sẽ thấy ở đây có một cây nến mạnh nó đâm qua cái vùng kháng cự này. Nhìn ở dưới thì chúng ta sẽ thấy là TSI cũng đang ở trên cái đường không, thì nó thể hiện rằng thị trường nó đang có một cái xu hướng tăng tương đối là mạnh. Vì thế chúng ta sẽ đặt một cái lệnh mua ngay tại cây nến này, và các bạn hãy cùng mình theo dõi kết quả tiếp theo nhé. Giá đi lên, sau đó hồi về nó retest lại cái khu vực kháng cự cũ, và sau đó giá lại tiếp tục đi lên. Đấy là kết quả thực sự không phải tệ đúng không? Và ngược lại chúng ta có một cái trường hợp sell thì nó sẽ có những cái nguyên tắc như sau. Thứ nhất đó là chúng ta áp dụng ở trong vùng thời gian là M5. Thứ hai là chúng ta sẽ đi tìm kiếm cơ hội khi mà giá nó phá qua những cái vùng hỗ trợ. Thứ ba là chúng ta sẽ tìm khi mà TSI nó nằm ở dưới cái vùng không. Thứ tư, cái TP với cái L chúng ta vẫn duy trì ở mức là 15 đến 20 pip. Và như các bạn đã thấy ở trên biểu đồ thì ở đây chúng ta có một cái vùng hỗ trợ quan trọng. Và khi giá nó phá xuống dưới cái vùng này thì chúng ta cần phải làm việc tiếp theo, kiểm tra đối với TSI. Thì ở đây TSI nó cũng đang ở dưới cái vùng không, và điều này nó xác nhận cho chúng ta rằng giá nó đang ở trong một cái xu hướng giảm, và chúng ta nên thuận theo cái xu hướng của thị trường ở thời điểm đó. Chúng ta sẽ vào một cái lệnh sell và mọi người cùng quan sát với mình giá nó sẽ chạy như thế nào nhé. Vậy là giá đã sập đúng theo những cái gì chúng ta kỳ vọng. Vậy là chúng ta đã có được những nguyên tắc cơ bản để chúng ta vào cái lệnh buy và cái lệnh sell. Và ở trong thực tế thì cái chiến lược này nó sẽ có tác dụng như thế nào, nó vận hành như thế nào, thì đây là cái phần mình sẽ thực chiến cho mọi người ở trên thực tế để chúng ta dễ hiểu hơn, để chúng ta thấy được là cái mức độ tự tin khi mình sử dụng cái chiến lược này nó sẽ như thế nào. Và như những gì chúng ta đã nói, chúng ta nên đi tìm kiếm cơ hội chúng ta ở trên khung giao dịch là M5. Và ở đây mình vẫn tiếp tục sử dụng những cặp tiền, và cặp EU là một trong những cặp mà mình cũng tương đối là hay sử dụng ở thời điểm hiện tại. Đối với những cái bạn mới thì các bạn nên dừng lại ở đây một chút. Các bạn đừng nên vội áp dụng cái này đối với vàng hay với dầu hay với Bitcoin, những cái tài sản biến động rất là lớn. Mà các bạn nên giống mình, các bạn nên áp dụng với EU trước, các bạn nên áp dụng với cặp tiền chính này trước để các bạn hiểu được nó. Và sau khi các bạn hiểu được nó, các bạn vận hành được nó tốt thì cái kết quả đem lại sẽ là một kết quả làm cho các bạn rất là bất ngờ. Và ở đây như các bạn đã thấy ở trên đồ thị thì chúng ta sẽ có được là giá đang ở trong một cái xu hướng giảm với những khu vực đỉnh giảm dần. Sau đấy có cái cây nến xanh tăng rất là mạnh. Và hiển nhiên nó đã phá qua cái vùng kháng cự của nó ở thời điểm hiện tại rồi. Và nếu các bạn nhìn tinh ý thì ở đây chúng ta sẽ có hai cái entry chúng ta vào cái lệnh buy. Thứ nhất là chúng ta có một cái đường trend giảm ở đây, và khi giá nó phá qua cái đường trend giảm này thì TSI ở đây nó đang cắt từ dưới khu vực âm, nó đi qua cái trục không, thì có thể cho vào được một cái lệnh buy cho quanh cái khu vực này rồi. Nhưng ở đây để một cái ví dụ nó rõ ràng hơn cho các bạn thấy thì mình sẽ đợi một cái sự phá vỡ của giá ra khỏi cái khu vực đỉnh cũ này. Nhìn xuống dưới thì chúng ta sẽ thấy ở thời điểm đó TSI ở đây nó vượt qua, nó đang nằm ở trên cái trục không, nó chứng tỏ là một xu hướng tăng tương đối là mạnh. Và chúng ta có thể vào một cái lệnh mua ở đây và đặt stop loss của chúng ta là ở dưới cái khu vực này. Cái mức take profit của chúng ta rơi vào khoảng từ 15 đến 20 pip. Và các bạn đừng nhìn cái khu vực này nó là một cái khu vực stop loss rộng, bởi vì chúng ta đang ở khung M5 và chúng ta sẽ thấy được là nếu chúng ta đo ra thì cái khoảng cách từ entry đến cái điểm stop loss này nó chỉ rơi khoảng từ 15 đến 17 pip mà thôi. Và chúng ta sẽ xem giá nó sẽ đi như thế nào. Như các bạn đã thấy giá phá vào vùng kháng cự đi lên, và chúng ta sẽ thấy được là về retest sẽ vùng kháng cự cũ của chúng ta đi lên. Thì ngay cả cái trường hợp các bạn mua vào ở cái điểm đóng cái nến xanh này, các bạn mua ở cái điểm retest này, nó sẽ kết quả, nó vẫn là kết quả rất là tốt. Và nếu các bạn muốn nhồi lệnh thì mình sẽ dành cái thời điểm của video sau để mình sẽ nói về việc nhồi lệnh cho các bạn. Tiếp theo giá tiếp tục đi lên và nó có cái nhịp hồi, chúng ta sẽ luôn đợi những cái nhịp hồi của nó. Và ở đây chúng ta sẽ kè tiếp được một cái vùng kháng cự quanh cái khu vực này. Và khi mà giá qua khỏi cái vùng kháng cự này với một cây nến xanh, và chúng ta sẽ vào lệnh ở cái điểm đóng nến của cây nến xanh này.
Stop loss hiển nhiên chúng ta vẫn sử dụng là khoảng từ 15 đến 17 pip ở quanh cái khu vực này. Nhìn vào cái trường hợp thứ hai này với trường hợp thứ nhất thì chúng ta sẽ thấy được là cái điểm stop loss của trường hợp thứ hai này nó còn tốt hơn cái trường hợp thứ nhất, bởi vì khoảng cách từ entry đến stop loss nó tương đối là thấp. Và cái mức TP chúng ta sẽ vẫn đặt là khoảng từ 15 đến 20 pip và chúng ta sẽ xem giá sẽ chạy như thế nào. Như các bạn đã thấy thì giá đã chạy và nó chạm vào cái mức take profit của chúng ta ở đây. Nhưng dừng lại một chút, nếu các bạn tinh ý các bạn lại nhìn thêm một lần nữa thì chúng ta sẽ thấy trong cái quá trình giá nó đi lên, nếu các bạn bị miss cái entry ở cái khu vực này, bởi vì chúng ta không bao giờ chúng ta biết là cái thời điểm chúng ta mở điện thoại thì giá nó đang ở đâu. Thì ở đây mình muốn cho các bạn thấy là dù các bạn bị miss ở một cái lệnh ở trong quá khứ thì cái cơ hội nó luôn có và nó luôn được tạo ra liên tục. Các bạn sẽ thấy trong một cái xu hướng của giá thì nó sẽ luôn có một cái nhịp hồi để nó tạo ra những cái khu vực đỉnh. Và đây chúng ta có một khu vực đỉnh ở đây, giá phá qua cái khu vực đỉnh này, chúng ta lại đối chiếu xuống ở đây, TSI ở dưới này nó đang nằm ở trên trục không, chúng ta có thể mở một cái lệnh của chúng ta mua ở đây. Stop loss chúng ta đặt ở dưới cái khu vực đáy cũ của nó ở gần nhất, và cái mức TP, cái mức SL chúng ta vẫn rơi khoảng từ 15-20 pip. Sau đấy thì giá bắt đầu quay xuống và nó đi xuống tạo thành những cái đỉnh sau thấp dần. Và ở đây chúng ta hiển nhiên có một cái vùng hỗ trợ khi mà giá chạm vào đây một lần, chạm vào đây 2 lần. Và sau đấy thì có một cây nến đỏ nó phá qua khỏi cái vùng hỗ trợ này. Nhìn xuống dưới chúng ta lại có TSI nằm dưới cái khu vực không. Một cái entry sell được mở ra ở đây. Stop loss của chúng ta rơi vào vẫn 15 đến 20 pip. Và chúng ta sẽ cùng xem giá chạy như thế nào. Một lần nữa giá đã lại chạm take profit của chúng ta rồi, và các bạn sẽ cảm thấy thực sự nó rất là đơn giản. Chúng ta lại được thấy một cơ hội nữa được sản sinh ra, đấy chính là với một cái cây nến đỏ tương đối là mạnh thì chúng ta lại có một entry chúng ta sell, và chúng ta mở cái lệnh chúng ta sell ở đây. Stop loss chúng ta đặt trên cái khu vực đỉnh gần nhất. Take profit thì cũng rơi khoảng từ 15 đến 20 pip. Và đối với lệnh này thì chúng ta thấy được là khi mà chúng ta muốn chạm được cái take profit của chúng ta thì chúng ta sẽ cần phải có thêm một cái kỹ năng nữa, đó chính là khi mà chúng ta đã có lãi thì chúng ta nên rời cái điểm stop loss của chúng ta về entry khi mà giá nó đã dương được khoảng 10 pip. Bởi vì cái take profit chúng ta khoảng 15-20 pip thôi, nên chúng ta cần phải theo dõi liên tục, dương 10 pip chúng ta dịch stop loss về entry là ok. Đối với cái lệnh này chúng ta sẽ rời stop loss về entry thì chúng ta sẽ bị dính stop loss hòa. Còn ngay cả trong cái trường hợp các bạn không rời stop loss về entry, trong trường hợp này giá nó quay lên chạm stop loss thì cái mức ở đây nó mới chỉ là âm 20 pip mà thôi. Và sau đó thì giá nó lại tiếp tục đi lên, và chúng ta sẽ thấy là sau khi giá nó đi lên, nó phá qua cái vùng kháng cự được tạo bởi những cái đỉnh ở đây, thì chúng ta sẽ lại check TSI ở trong trường hợp này, giá nó đã nằm ở trên khu vực không, và chúng ta sẽ vào cái lệnh mua khi mà giá phá qua vùng này. Và rất tiếc là cái lệnh này giá nó ngay lập tức nó quay về, nó chạm vào stop loss của chúng ta. Thì đây là cái lệnh hit stop loss của chúng ta đầu tiên trong những cái lệnh vừa rồi. Và chúng ta sẽ đi tiếp xem giá nó sẽ hoạt động như thế nào. Giá tiếp tục đi xuống tạo khu vực đáy và phá qua cái đáy này. Check với TSI nằm ở dưới trục không, chúng ta vào một cái lệnh chúng ta sell. Ngay sau đó giá đã chạm được mức take profit. Và nhắc lại, ở trên cái đường đi của giá, nếu các bạn bị miss cái entry của bạn một lần thì khi mà giá nó tạo ra được những cái entry thứ hai, ví dụ như ở đây chúng ta thể vào lệnh, và cái lệnh này nó cũng đã chạm được cái take profit của chúng ta rồi. Tiếp tục chúng ta nhìn thấy được là giá nó tạo ra khu vực đỉnh, chúng ta phá qua những cái đỉnh này, chúng ta đợi một cái nhịp đóng đến hoặc một cái nhịp retest về khu vực đỉnh cũ, chúng ta vào một cái lệnh mua. Và sau đấy thì TP và SL vẫn giữ nguyên, TSI ở trên khu vực không xác nhận cho xuống tăng, chúng ta sẽ thấy giá đã chạm take profit. Lệnh này cũng như vậy, phá qua kháng cự và chạm take profit. Và tiếp theo sau đó thì sao? Giá đã tạo ra một cái sự phá vỡ ra khỏi vùng hỗ trợ. Và trong cái giai đoạn này là một cái giai đoạn mà khá là tra tấn trader khi mà giá chạy tương đối là lâu. Và chúng ta thấy được là miễn là chúng ta tuân thủ theo quy định chúng ta thì giá nó vẫn trả được mức take profit. Và chúng ta xem tiếp, phá qua đỉnh chúng ta sẽ mua, phá dưới đáy chúng ta sẽ bán, phá dưới đáy chúng ta sẽ bán, phá dưới đáy chúng ta sẽ bán, tiếp tục phá dưới đáy chúng ta sẽ bán. Và như các bạn đã thấy thì tổng kết lại ở đây chúng ta sẽ có 20 cái entry chúng ta vào lệnh, và mình nhận thấy rằng trong cái trường hợp này có một lệnh của chúng ta bị stop loss, hai cái lệnh chúng ta dính stop loss hòa, và nếu chúng ta tính hai cái lệnh này chúng ta bị stop loss thì tổng cái số lệnh chúng ta bị stop loss là 3/20. Và nếu chúng ta tính ra con số phần trăm thì cái tỷ lệ stop loss của nó chỉ rơi vào 5 đến 15%. Điều đó đồng nghĩa với cái việc là cái tỷ lệ chiến thắng của cái chiến lược này nó rơi vào khoảng từ 85 đến 95% nếu các bạn tuân thủ theo những quy tắc chúng ta đặt ra. Và cái thời gian ở trong cái video này đó là có hạn, nên mình chỉ lấy ví dụ được trên một cái cặp EU. Còn nếu các bạn sử dụng ở trên thực tế, các bạn cảm thấy có những cặp nào mà nó đem lại những cái tác dụng nó cũng rất là lớn
thì các bạn hoàn toàn có thể chia sẻ với mình để mình có thể cập nhật và mình nâng cấp lên ở trong những phiên bản sau để cho nó tốt hơn và nó sẽ mạnh hơn. Và một lần nữa rất cảm ơn mọi người luôn dành thời gian theo dõi video em Forex và hẹn gặp lại mọi người trong những cái video chiến lược lần sau. Xin chào.